quay hả? Ồ, từ đạp mạnh nè. Ôi, gót của em. Mà đam nó không mạnh bật khác được. Có nhiều tiếng rồi. Đổi chia đi. Lộn luôn. Về đúng rồi. Có cái gì vậy? Có hình kiếm vậy? Hả? Không, như này. Đổi cái kiếm. Nó dời lên đó, dời lên vậy rồi. Để cho đắt. Có pha đồ nữa. Có pha đồ trước đi thôi hả con? Từ từ, làm cuối thôi. Chơi chim. Mấy nó có cuối. Cuối luôn rồi, có cuối luôn rồi. Có chị chưa cuối luôn rồi. Rồi, vậy tiếp theo nào. Thấy cái bóng không? Đi làm gì? Đánh nhân 2 rồi. Đánh nhân 2 là quá rồi không? Thì dưới cho nó hiện cái dòng màu cam để mà lại bỏ. Hai phát chứ anh em, hai phát chứ, hai phát rồi. Hai phát luôn. Mỗi chơi chi này. Sao không lấy chi mạnh á? Cái chi này là mạnh như là xong rồi cái ngay cho con coi cái chi mạnh nhất. Để này cho ta. Ở đó hay một mạng video còn phải dài đi rồi rồi
15 phút rồi. Không được trận đấu đi. Đi. Không có hứa luôn. Đi chơi đi. Dạ. Con nghe đi hỏi đi mẹ, con biết rồi. Đâu, con sẽ chia đây. Không đâu. Kìa. Đó thì kia nó mạnh lắm nó phải. Nó cũng y hệt như cái này. Bỏ cái này ra mà. Phải hiểu rồi. Hiểu quá hả? Con cứ chờ đi. Một lần ra 2 từ chia đến lại. Đi xuống đây có bị chết đâu. Mà nắp không? Chim vậy. Phát ra. Dạ. Hóa chậm cơ. Biết phát bóng người, biết phát bóng người cho mình. Kìa.